Nếu phát hiện thiết bị hỏng hóc, hãy liên hệ người đeo mặt nạ voi để sửa chữa. Người đeo mặt nạ mỏ chim là bác sĩ hoặc y tá. Hãy tuân thủ nghiêm ngặt chỉ dẫn của Hãy họ. luôn ghi nhớ, đầu bếp là một kẻ kỳ lạ đeo mặt nạ đầu khi heo. lấy thức ăn, phải đảm bảo chọn một món mặn, một món chay. Căn phòng bừa bộn, từng nhà ố vàng, trên sàn la liệt những bộ quần áo giống hệt nhau. Bạn tỉnh dậy trong một căn phòng quỷ dị. Bạn mở tủ đầu giường. Ở ngăn đầu tiên có một tờ giấy mang tên hướng dẫn bệnh nhân cùng vài viên thuốc. Ngăn thứ hai trống rỗng. Ngăn thứ ba chỉ có một con dao gấp trái cây. Sau khi cất dao vào túi, bạn đọc kỹ tờ giấy kỳ lạ đó. 1. Uống thuốc đúng giờ vào sáng, trưa, tối. 2. Luôn giữ bệnh phòng sạch sẽ. 3. Người đeo mặt nạ mỏ chim là bác sĩ hoặc y tá. Hãy tuân theo chỉ dẫn của họ. 4. Nếu thấy chân hành lang nhỏ máu, đừng hoảng sợ, đó là chuyện bình thường. 5. Trong phòng bệnh luôn có 2 người. Hãy nhớ kỹ điều này. 6. Nếu thấy thiết bị nào hỏng, hãy lập tức liên hệ người đeo mặt nạ voi để sửa chữa. Bạn không hiểu những quy tắc này nghĩa là gì, nhưng trong phòng bệnh không có 2 người, chỉ có bạn. Tò mò, bạn lật mặt sau tờ giấy, ai đó đã viết nguệch ngoạc một dòng chữ. Đừng uống bất kỳ viên thuốc nào họ đưa, nó sẽ kéo bạn xuống vực thẳm. Đột nhiên, ngoài cửa vang lên tiếng gõ. Ngay sau đó, bác sĩ và y tá bước vào phòng, thấy quần áo vương vãi trên sàn. Họ lập tức mở ngăn kéo thứ nhất. Bạn chỉ cảm thấy một cơn đau nhói, rồi ngất lịm đi. Khi tỉnh lại lần nữa, cảnh vật xung quanh y hệt như cũ. Lúc này, bạn nhận ra mình dường như bị mắc kẹt trong một vòng lặp. Bạn đoán có lẽ do không uống thuốc đúng giờ, nên vừa rồi bị y tá hoặc bác sĩ giết chết. Từ đó có thể thấy, nội dung trên tờ giấy là thật, dòng chữ phía sau không đáng tin. Vậy nên bạn lập tức dọn giường, nhặt quần áo trên sàn, rồi vội vàng nuốt viên thuốc. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Y tá liếc nhìn sàn nhà sạch sẽ, không nói gì. Bác sĩ kéo ngăn kéo thứ nhất, gật đầu, hỏi bạn, đã uống thuốc đúng giờ chưa? Sáng, trưa, tối, không uống mỗi thuốc. Lần một viên, bệnh sẽ không khỏi đâu. Đột nhiên, ngoài cửa vang lên tiếng chó sủa chói tai. Bác sĩ và y tá chẳng hề phản ứng. Họ dường như đã quen với tiếng chó sủa trong bệnh viện. Sao bệnh viện lại có chó? Bệnh viện không nuôi chó. Bác sĩ cau mày. Tôi có thể biết mình mắc bệnh gì không? Cậu bị hoang tưởng, thường thấy những thứ không tồn tại. Mê mông, có vẻ bệnh của cậu đang khá hơn. Sau khi kiểm tra xong, cậu có thể xuống căng tin ăn sáng. 10 phút sau khi bác sĩ và y tá rời đi, bạn đột nhiên đau đầu dữ dội, chân phòng bệnh bắt đầu nhỏ máu, mắt bạn đỏ ngầu. Bạn không hiểu chuyện gì đang xảy ra, rõ ràng bạn không xáo phạm quy tắc trên tờ giấy, trừ dòng chữ phía sau. Lần này, bạn giả vờ uống thuốc. Đợi bác sĩ đi rồi, bạn vội nhổ viên thuốc ra. 10 phút sau, chân phòng bệnh lại nhỏ máu, nhưng bạn nhanh chóng nhận ra đó chỉ là ảo giác của bạn. Những giọt máu nhanh chóng biến mất. Sau đó, bạn rời phòng chuẩn bị đến căng tin ăn sáng. Bạn bước ra hành lang, các bệnh nhân xung quanh đều lầm lũi. Bạn lại nghe tiếng chó sủa. Bạn hỏi các bệnh nhân khác, sao bệnh viện có chó? Họ không trả lời, chỉ nhìn bạn với vẻ mặt nghi hoặc, như đang nhìn một kẻ ngốc. Bạn đến căng tin, thấy người phục vụ thức ăn là một kẻ quái dị đeo mặt nạ đầu heo. Bạn gọi một phần dưa muối, một bát cháo, 2 cái bánh bao thịt. Đầu bếp đầu heo liếc nhìn bạn, đột nhiên, mắt bạn đỏ ngầu. Bạn lại ngất đi. Lần này, bạn dừng lại trước cửa căng tin. Mới để ý, tờ thông báo dán ngay cửa căng tin. 1. Đừng ồn ào trong căng tin. Nếu bạn la hét, lần đầu sẽ bị cảnh cáo, lần thứ 2 sẽ bị trừng phạt. 2. Không ăn thực phẩm bên ngoài căng tin. Nếu ăn uống bừa bãi gây hậu quả xấu, bệnh viện không chịu trách nhiệm. 3. Mỗi lần lấy cơm phải có một món mặn, một món chay và một món chính. Tổng chi phí phải đúng 12,5 tệ. 4. Trừ bác sĩ và nhân viên, không ai được rời ghế trước khi ăn xong, nếu không sẽ bị trừng phạt. 5. Nếu thấy ai đó ngất xỉu trong căng tin hoặc kêu cứu, hãy phớt lờ và đợi nhân viên xử lý. Ở góc dưới bên phải tờ thông báo cũng có một dòng chữ nguệch ngoạc. Nếu bạn thấy chết không cứu, bạn còn là người sao? Sau khi lấy cơm theo quy tắc, bạn chuẩn bị ăn, thì bệnh nhân bên cạnh đột nhiên ngã xuống. Bạn vô thức hỏi xem người đó sao rồi, nhưng đột nhiên cảm thấy đau nhói ở chân. Hóa ra bệnh nhân đối diện đã đá bạn một cái. Họ nhắc bạn đừng nói lung tung. Lúc này, đầu bếp đầu heo tiến đến bên bạn, giơ tấm biển không được ồn ào. Đầu bếp đứng yên tại chỗ, không có ý định giúp đỡ. Lúc này, bạn chợt nhận ra, mọi người trong bệnh viện này dường như đều có quy tắc riêng phải tuân theo. Chẳng bao lâu, bác sĩ đeo mặt nạ mỏ chim xuất hiện. Khi họ xử lý bệnh nhân kia, bạn nhận ra họ mang theo
Một cuốn sổ tay cấp cứu bác sĩ. 1. Khi phát hiện bệnh nhân bị thương, ngất xỉu hoặc phát bệnh, dù bạn đang làm gì, hãy đưa họ vào phòng cấp cứu ngay lập tức. 2. Khi cấp cứu, bác sĩ phải luôn đeo mặt nạ mỏ chim. 3. Không ai được xâm nhập phòng cấp cứu khi đang cứu chữa. Nếu có người xông vào phòng cấp cứu, hãy gọi bảo vệ, đưa kẻ xâm nhập vào phòng số 0. 4. Nếu các chi vẫn không ngăn được bệnh tình xấu đi, hãy đưa bệnh nhân thẳng đến lò thiêu xác. Bạn lén nhìn cuốn sổ tay cấp cứu. Quả nhiên, ở mặt sau có vài dòng chữ nguệch ngoạc. Tôi không bệnh, tôi không bệnh, tôi không bệnh. Tôi là người, tôi là người, tôi là người. Bạn sững sờ. Rốt cuộc là bệnh gì mà cần điều trị gấp như vậy? Cửa phòng cấp cứu đột nhiên mở ra. Bệnh nhân ngất xỉu kia được đẩy ra trên cáng cứu thương. Khi bạn nhìn thấy dáng vẻ của họ, một nỗi sợ hãi sâu sắc trỗi dậy. Bạn không biết liệu mình có thể lặp lại vòng này mãi mãi. Bạn cũng không biết bệnh viện này ẩn giấu bí mật gì.